失我性命，你死而无憾呐！ Ở cuối tập 135, sau khi gặp được người tên Diệp Khuynh Tiên, Thạch Hạo đã cùng Vân Hy có những kỷ niệm vô cùng đau lòng. Thời gian qua đi, Thạch Hạo quyết định bước trên con đường của mình, còn Vân Hy, nàng cũng trở lại thiên nhân tộc. Thế nhưng, đang trong khi Thạch Hạo lưu lạc ở chiến trường vực ngoại thì anh ấy gặp một vị thiên thần, sau đó anh ấy liền được ông ta đưa đi theo. Lúc này, khung cảnh tòa thành rộng lớn với rất nhiều kiến trúc cổ cũng liền hiện ra, ở sâu phía dưới chính là nơi tọa lạc của thiên nhân tộc. Chậm rãi bước tới, Thạch Hạo cùng Vân Hy cùng nhau đi dạo quanh nơi này một lượt, chỉ trong chốc lát, hai người đã đi được một chặng đường dài. Cuối cùng, Thạch Hạo dừng lại, sau đó nói lời cảm ơn tới Vân Hy, anh ấy liền bay thẳng về nơi mình được sắp xếp để nghỉ ngơi. Nhìn theo bóng lưng Thạch Hạo rời xa, ánh mắt Vân Hy có một cảm giác nào đó, dường như hình bóng nam nhân kia nàng vẫn chưa thể quên được. Thời gian qua đi, Vân Hy rất nhanh đã xuất hiện ở trung tâm của một tòa cổ điện, phía trên nàng chính là cao tầng của thiên nhân tộc. Lúc này, nàng đã trở lại hình dáng ban đầu và đang được tra hỏi một vài việc xảy ra lúc trước, trong đó cũng có một số việc liên quan tới Thạch Hạo. Cuối cùng, sau khi được đám cao tầng của thiên nhân tộc hỏi chuyện xong, Vân Hy liền cùng với người tên U Vũ xuất hiện ở một nơi khác. Nhìn Vân Hy, tên thanh niên tên U Vũ kia liền hỏi nàng về lai lịch của Thạch Hạo. Nghe vậy, Vân Hy cũng nói toàn bộ những gì mình biết cho hắn nghe. Chuyển cảnh đến một nơi khác, Thạch Hạo lúc này đột nhiên xuất hiện cùng một bà lão. Trên đường đi, hai người trò chuyện với nhau rất nhiều. Sau khi được hỏi và biết mình chưa có vợ, Thạch Hạo liền được lão bà dẫn đi tới một nơi đặc biệt. Sau đó, bà liền giới thiệu cho Thạch Hạo hai vị nữ nhân. Nghe vậy, Thạch Hạo sửng sốt, vừa quay đầu lại thì phía sau mình đã xuất hiện hai vị nữ nhân vô cùng xinh đẹp với gương mặt kiều diễm. Phía đối diện, thấy Thạch Hạo, hai vị nữ nhân kia cũng nở một nụ cười trìu mến. Sau đó, khi được bà lão giới thiệu, cả ba người liền tiến hành chào hỏi. Trao đổi một hồi, bà lão kia nói cho Thạch Hạo biết nếu như anh ấy có thể nhấc được phi tiên thạch màu xanh kia, anh ấy có thể làm gì tùy ý. Nghe vậy, Thạch Hạo cũng liền đồng ý. Sau đó, anh ấy nhanh chân tiến về nơi tảng đá màu xanh và cẩn thận quan sát. Cuối cùng, sau một hồi nhìn ngắm, Thạch Hạo cũng liền vận lực trong cơ thể. Sau đó, hai tay liền nắm chặt vào tảng đá. Lấy chân phát lực, Thạch Hạo dậm mạnh xuống mặt đất. Nhất thời, anh ấy liền khiến đất đá ở nơi đây như nứt toác. Từng luồng chấn động diễn ra, ánh vàng tràn ngập, tảng đá kia liền có dấu hiệu nhấc lên. Giờ khắc này, ở bên ngoài, mọi người cũng khá là hồi hộp. Còn Thạch Hạo, trong lúc nhấc cục đá kia, bên ngoài cơ thể anh ấy, phù văn chí tôn bỗng dưng lóe lên, sâu bên trong cơ thể, hư ảnh chính mình xuất hiện. Cảm thấy kinh ngạc, nhanh chóng lấy ra con mắt trùng đồng, Thạch Hạo liền điểm nó lên trán mình, sau đó quan sát cục đá kia để xem nó là gì. Nhất thời, một khối cốt văn cũng liền hiện lên trước mắt anh ấy, và không chỉ có nó, ở đây còn có cả một bộ cổ kinh, điều này làm Thạch Hạo vô cùng kinh ngạc. Nhanh chóng cảm nhận cốt văn, Thạch Hạo liền tiến vào nhập định. Đến khi xuất hiện ở tại bên ngoài, Thạch Hạo vẫn ở trạng thái ôm cục đá kia. Sau đó, hai mắt từ từ mở ra, trên miệng khẽ hét dài một tiếng, Thạch Hạo ôm viên đá chậm rãi nhấc lên khỏi mặt đất. Lúc này, ánh vàng đã tràn ngập nơi đây, Thạch Hạo như một vị thiên thần ôm cục đá giơ cao, đứng sừng sững trước ánh nhìn của mọi người. Giờ khắc này đây, tất cả đều kinh ngạc, ngay cả lão bà cùng hai cô gái kia cũng vậy, họ cũng không ngờ Thạch Hạo lại làm được. Còn Thạch Hạo bỏ cục đá kia xuống, ngồi trước nó, anh ấy cũng liền tiến vào trạng thái nhập định để cảm ngộ những gì xảy ra khi nãy. Đến khi tỉnh lại, Thạch Hạo liền nhận được tin 2 ngày sau mình sẽ được gia nhập vào một nhóm săn bắt. Nghe vậy, anh ấy mừng rỡ. Lần này, Thạch Hạo hiểu đây chính là cơ hội tốt để bỏ trốn khỏi nơi đây. Tuy nhiên, kế hoạch này đã nhanh chóng bị cản lại. Bởi vậy, nhiều ngày trôi qua, Thạch Hạo vẫn ở tại gần với phi tiên thạch, nghiền ngẫm và cảm ngộ những điểm khuyết trong cơ thể mình. Cùng trong lúc đó, ở tại một tòa cung điện cổ, một người trẻ tuổi rất nhanh đã mang tin tức về bẩm báo cho cao tầng thiên nhân tộc nghe. Nghe xong, những vị trưởng lão trong tộc nhìn nhau, hiển nhiên sau những gì đã trải qua, họ đều cảm nhận được thiên tư của Ma Hy quả bất phàm. Hơn nữa, họ còn biết được Ma Hy thật ra chính là thiếu niên tiên hoang đã gây chấn động ở tại bí cảnh Nguyên Thiên và là người truyền thừa của Lôi Đế. Bởi vậy, Thạch Hạo đã liền được gọi đến nơi này để tra hỏi, và rất nhanh, anh ấy đã liền xuất hiện tại tòa cổ điện trước mặt cao tầng thiên nhân tộc. Lúc này, biết mình không thể giấu được nữa, trước câu hỏi của đám người kia rằng mình là ai, Thạch Hạo dõng dạc trả lời mình chính là Hoang. Nghe xong câu này, ai ai cũng đều chấn động. Thế nhưng, sau một hồi tra khảo, Thạch Hạo vẫn được trả về nơi cũ. Trở lại nơi phi tiên thạch không lâu thì Thạch Hạo đột nhiên bị cao tầng thiên nhân tộc dùng những sợi xích trói lại và giam giữ. Tiếp theo đây, thân phận của Thạch Hạo cũng bị tiết lộ. Liệu rằng chuyện ly kỳ đằng sau sẽ như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé! Đến đây thì hết tập 136 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.